Vì sao người Việt ăn cơm cả đời mà không biết chán? Cơm tẻ là mẹ ruột, cơm dẻo canh ngọt, cơm chẳng lành canh chẳng ngọt. Ăn cơm 3 chén lưng lưng, uống nước cầm chừng để dạ thương em. Cơm từ lâu đã đi vào ca dao tục ngữ Việt Nam. Và nếu hỏi một người Việt Nam bình thường rằng bao lâu rồi chưa ăn cơm, rất nhiều người sẽ ngạc nhiên bởi vì hàng ngày ai mà chẳng ăn cơm, làm gì có ai không ăn cơm. Cơm không phải là món đặc biệt, không phải là món đổi gió, mà là thứ luôn ở đó, luôn có, giống như nước uống hay là không khí. Chỉ cần 1-2 bữa không ăn cơm là thấy nhớ cơm rồi. Vậy vì sao người Việt ăn cơm cả đời không biết chán? Lý do gốc rễ nằm ở địa lý. Việt Nam là một trong rất ít những quốc gia mà toàn bộ lịch sử sinh tồn gắn chặt với cây lúa nước. Đồng bằng sông Hồng và đồng bằng sông Cửu Long không chỉ là hai vựa lúa lớn, mà còn là nơi hình thành mật độ dân cư cao, làng mạc dày đặc, văn hóa định cư bền vững. Trong hàng nghìn năm, lúa cho năng lượng, trồng được nhiều vụ, nuôi sống được đông người hơn bất kỳ cây lương thực nào khác trong cùng một điều kiện tự nhiên. Vì thế với người Việt, ăn cơm không phải là lựa chọn mà là mặc định. Cơm đi vào ngôn ngữ, cơm đi vào câu chuyện. Chưa ăn cơm đồng nghĩa với việc chưa ăn gì, chưa dùng bữa. Câu hỏi ăn trưa thực chất là hỏi ăn cơm chưa. Hoặc đôi khi cứ bảo là mời ông bà bố mẹ mời cơm, nhưng mà đang ăn cháo, ăn bún hoặc ăn cái gì đó, mặc định chúng ta vẫn gọi là ăn cơm. Như vậy ta có yếu tố đầu tiên, đó là sự xuất hiện của hạt gạo. Và một điểm quan trọng nữa chính là ở đặc tính của hạt gạo. Gạo tẻ phổ biến ở Việt Nam không quá thơm, không quá dẻo, không quá béo. Nếu so với gạo Nhật hay gạo thơm của Thái Lan, gạo Việt Nam thậm chí bị chê là hơi ít vị. Nhưng chính điều này lại tạo thành ưu điểm lớn và quen với người Việt. Vì cơm của người Việt mang tính trung tính cao, không chiếm lấy vị giác, không áp đảo món ăn đi kèm. Nhờ vậy, cơm có thể kết hợp với đủ loại kiểu mặn, ngọt, chua, cay. Cá kho mặn vẫn ăn được nhiều cơm, canh chan thì ăn cơm vẫn trôi. Mắm thì vẫn ăn cùng cơm ăn cùng cái gì cũng được. Đây là điểm khác biệt rất lớn so với nhiều nơi khác, nơi tinh bột chính đã có vị rõ rệt. Khi tinh bột có vị mạnh, người ăn thường no và nhanh ngán hơn. Còn cơm Việt, cảm giác no đến từ số lượng chứ không đến từ vị bão hòa. Nhờ vậy, người ta có thể ăn cơm ngày này qua ngày khác mà không thấy chán, không thấy ngán, theo đúng nghĩa đen. Yếu tố tiếp theo nằm ở việc người Việt hiếm khi ăn cơm như ăn bánh mì hay là ăn mì Ý. Tức là coi đó là một món chính và không cần ăn gì thêm. Có lẽ hiếm hoi trừ khi đó là cơm rang. Bởi vì bữa cơm Việt luôn tổng thể, nào là có cơm, nào là có canh, nào có làm món mặn, đôi khi thêm rau, dưa, cà. Cơm đóng vai trò trung tâm. Trong chuyện này, cơm làm nhiệm vụ điều hòa. Món mặn có thể mặn thật, nếu mà mặn quá thì ăn cùng cơm. Canh có thể nhạt thì chan cơm sẽ vừa. Mỗi một muôi cơm không giống nhau vì nó thay đổi theo món ăn đi kèm. Chính sự thay đổi này luôn giúp bữa cơm không lặp lại về mặt cảm giác, dù nguyên liệu có thể rất quen thuộc. Và đây là lý do vì sao cùng là cơm trắng, nhưng ăn với cá kho hôm nay khác hẳn ăn với trứng rán ngày mai, lại khác hoàn toàn khi với ăn canh cua rau đay. Người Việt bao đời vẫn ăn cơm bởi vì ở vùng nhiệt đới như Việt Nam, cơ thể con người dễ mất nước, dễ mệt khi tiêu hóa thức ăn nhiều béo và đậm đặc. Những nền ẩm thực dựa nhiều vào bơ sữa, thịt khô, phô mai vốn rất hợp với khí hậu lạnh. Khi đưa xuống vùng nóng thường gây cảm giác nặng bụng và uể oải. Cơm gạo tẻ, nhất là khi ăn kèm canh lại khác, mà canh chua thì tuyệt vời. Nó nhẹ, dễ tiêu, cung cấp năng lượng đều mà không gây sốc cho hệ tiêu hóa. Một bữa cơm đúng kiểu Việt thực chất là ăn mà như uống, vừa nạp tinh bột lại vừa bù nước. Điều này giải thích vì sao dù trời nóng 35, 37 độ, người Việt vẫn có thể ăn cơm trưa bình thường, trong khi nhiều món phương Tây chỉ nghĩ thấy đã thấy mệt rồi. Không phải do thói quen, mà vì cơm phù hợp với cơ thể trong điều kiện khí hậu này. Vậy trên thế giới có người nước nào ăn cơm nhiều và đều như Việt Nam hay không? Nhìn trên bản đồ thế giới, không thiếu quốc gia ăn gạo, ăn cơm. Nhật Bản, Hàn Quốc, Thái Lan, Trung Quốc đều là những nước ăn cơm chính hiệu. Nhưng nếu nhìn kỹ hơn, theo kiểu đời thường, ăn cơm ngày nào cũng ăn 2 bữa, ăn 3 bữa, ăn nhiều, ăn quanh năm, ăn từ nhà nghèo đến nhà khá giả, từ nhà quê lên thành phố, thì câu trả lời lại không nhiều, và Việt Nam nằm trong nhóm rất hiếm đó. Ở Nhật Bản chẳng hạn, cơm cũng là phần không thể thiếu trong bữa ăn, nhưng cách ăn thì hơi khác Việt Nam một tí. Cơm Nhật dẻo, thơm, có vị ngọt khá rõ. Chính vì ngon sẵn như vậy nên người Nhật thường ăn lượng vừa phải, coi cơm như một món độc lập, ăn để cảm nhận vị của hạt gạo. Một bát cơm Nhật Bản thường nhỏ, ăn chậm, ăn có chừng mực. Ít ai ăn cơm nhiều như kiểu chan canh, ăn liền vài bát cho no bụng như ở Việt Nam. Với người Nhật, cơm là thứ để thưởng thức, với Việt Nam, cơm là thứ để sống. Ở Hàn Quốc thì cơm cũng xuất hiện trong hầu hết các bữa ăn. Bữa ăn Hàn Quốc thì đầy ắp kim chi, đổ lên muối, đổ lên men, vị mặn và cay rất là mạnh. Chính vì ăn kèm những món đã đậm sẵn nên lượng cơm thường cũng phải không quá nhiều như Việt Nam.
Người Hàn hiếm khi ăn cơm với cảm giác ăn càng nhiều càng sướng như người Việt, mà ăn vừa đủ để bữa ăn tròn vị. Trung Quốc thì lại là một câu chuyện khác hẳn. Đây là quốc gia đông dân rộng lớn và cách ăn cơm, đúng hơn là cách sử dụng hạt gạo, bị chia cắt rất rõ ràng theo địa lý. Ở miền Nam Trung Quốc, đặc biệt là khu vực dọc sông Trường Giang, khu vực như là Giang Tô, Chiết Giang, Phúc Kiến, Quảng Đông, khí hậu nóng ẩm, mưa nhiều, sông ngòi dày đặc rất giống với Việt Nam. Thì đây là điều kiện lý tưởng cho cây lúa nước. Vì thế, cơm là lương thực chính, ăn hàng ngày rất quen thuộc. Bữa ăn miền Nam Trung Quốc nhìn qua rất giống Việt Nam, cơm, món mặn, món xào với canh. Với người miền Nam Trung Quốc, ăn cơm đúng nghĩa là bữa ăn chính như Việt Nam. Còn ở miền Bắc thì sao? Ở miền Bắc thì lạnh hơn, ở đây thì người ta ăn mì, ăn bánh bao rất nhiều. Chuyển sang Thái Lan. Thái Lan dù là cường quốc lúa gạo, nhưng loại gạo chủ đạo là gạo thơm, hạt dài, mùi rõ vị đậm. Gạo Thái Lan ăn rất ngon, nhưng chính vì ngon quá nên ăn nhiều dễ ngấy. Bữa ăn Thái thường đậm mùi, nhiều gia vị, nhiều cay, chua ngọt. Cơm ở đây cũng có những sự khác biệt so với tính đặc trưng giống như gạo tẻ của Việt Nam. Và từ đó chúng ta thấy sự khác biệt của Việt Nam rất rõ ràng. Cơm gạo tẻ Việt Nam xuất hiện dày đặc đều đặn quanh năm từ Bắc chí Nam, không chỉ trong bữa gia đình mà cả quán cơm bình dân, quán bụi, quán văn phòng, quán ven đường. Sáng có thể ăn bún, trưa vẫn phải ăn cơm, tối về vẫn phải chén cơm. Ngày nắng hay mưa, mùa nóng hay lạnh thì vẫn phải ăn cơm. Quan trọng hơn, cơm Việt Nam đủ nhẹ nhàng, đủ nhạt để không chán, đủ hiền để ăn nhiều, đủ linh hoạt để đi với bất kỳ một món ăn nào. Nhờ vậy người Việt có thể ăn cơm 3 bữa một ngày, nhiều ngày liền, nhiều năm liền mà không cảm thấy chán. Nói ngắn gọn, nhiều nước ăn cơm nhưng rất ít nước sống cùng cơm Việt Nam 365 ngày trên một năm. Ở Việt Nam, cơm không chỉ là món ăn, nó là nhịp sinh hoạt, là thói quen, là cảm giác phải ăn cơm mới là ăn. Và chính điều đó khiến mức độ cơm hóa trong đời sống người Việt trở nên đặc biệt, khó tìm được bản sao hoàn toàn giống ở bất kỳ nơi nào khác trên thế giới. Cuối cùng, có một yếu tố rất khó đo bằng số liệu, đó là cảm xúc. Với người Việt, cơm gắn liền với gia đình, với mâm cơm, với ký ức mẹ nấu, với những năm tháng khó khăn chỉ có cơm chan với cả nước canh nhạt. Nhiều người Việt đi xa, dù ăn đủ mọi loại món ngon, đến một lúc nào đó vẫn thấy thiếu. Thứ thiếu không hẳn là món ăn cụ thể, mà là cảm giác được ăn cơm. Một bát cơm trắng, đôi đũa, một bữa ăn đúng sinh hoạt thường ngày. Cơm vì thế không chỉ là tinh bột, nó là cảm giác được về nhà. Tổng kết lại, vì sao người Việt ăn cơm nhiều mà không biết chán? Vì cơm được sinh ra từ địa lý Việt Nam, được tinh chỉnh qua hàng nghìn năm để phù hợp với khí hậu, cơ thể và cách ăn. Vì gạo tẻ đủ nhạt để bền bỉ, đủ trung tính để dung hòa mọi món. Vì bữa ăn Việt xoay quanh cơm như một trục, không làm cơm trở thành gánh nặng vị giác. Và vì sâu xa hơn, cơm là ký ức, là thứ khiến người ta cảm thấy mình đang sống đúng nhịp quen thuộc, nhịp của quê hương. Nhiều món ăn khiến người ta thích ngay, nhưng cơm là thứ khiến ta có thể không cảm thấy thích, không quá ấn tượng, xong lại có thể ăn cả đời không biết chán. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.